Các bác có biết không, có những thứ mình vừa gọt ra là tiện tay bỏ đi, nhưng chỉ cần gom lại ủ đúng cách thì có thể thành phân nuôi trái rất tốt cho vườn rau. Nhất là mùa này, cây ra hoa nhiều mà trái cứ chậm lớn, thân yếu, lá xuống màu thì có thể không phải do giống dở đâu. Hôm nay, cô ba chia sẻ một công thức phân kali hữu cơ từ 7 nguyên liệu quanh nhà. Nguyên liệu cuối nghe rất đơn giản nhưng lại giúp đất tơi và giữ ẩm tốt hơn nhiều bác tưởng. Muốn trồng rau cho có thu, mình phải để ý mấy điều căn bản trước đã. Đất phải tơi, cây phải có đủ nắng, tưới nước phải đúng, nhiệt độ phải hợp, rồi phân bón cũng phải đưa vào đúng lúc. Với rau ăn lá, cây cần nhiều đạm để ra lá xanh tốt. Nhưng với những cây ăn trái như cà chua, ớt, cà tím hay bầu, tới giai đoạn ra hoa và nuôi trái thì kali lại rất quan trọng. Kali giúp cây quang hợp tốt hơn, rễ khỏe hơn, thân cứng hơn, trái lớn đều hơn và vị cũng đậm hơn. Cây được bổ sung kali đúng lúc thường ít bị mềm thân, ít đổ ngã, sức chống chịu cũng khá hơn khi gặp mưa nắng thất thường. Nhưng cô ba nói trước, phân hữu cơ không phải tưới một lần là hôm sau trái to liền. Mình làm theo kiểu mỏng mà đều, cứ khoảng 1 đến 2 tuần bổ sung nhẹ một lần trong lúc cây đang nuôi trái là đẹp nhất. Nguyên liệu đầu tiên là mật rỉ đường. Nhiều bác nghe tên hơi lạ, nhưng nó chính là phần phụ phẩm còn lại trong quá trình làm đường. So với đường trắng, chỉ chủ yếu tạo vị ngọt. Mật rỉ đường còn giữ lại nhiều khoáng hơn, trong đó có kali và một số vi lượng có lợi cho quá trình ủ phân. Khi cho vào mẻ ủ, nó giống như thức ăn cho vi sinh vật, giúp nguyên liệu lên men nhanh hơn và mùi cũng dịu hơn. Nếu các bác mua được mật rỉ đường thì rất tiện, một chai nhỏ dùng được lâu lắm vì mỗi lần chỉ cần một ít. Còn nếu ở chỗ mình khó mua, có thể dùng đường đen, đường nâu hoặc ít đường thốt nốt để thay tạm. Phần này đừng cho quá tay, một chai ủ cỡ 1 đến 2 lít nước, cho khoảng 1 muỗng là được. Cho nhiều quá, bình dễ sinh khí mạnh, mở nắp dễ trào và mùi lên men cũng nồng hơn. Nguyên liệu thứ hai là tro bếp, tro củi hoặc tro rơm sạch. Ở quê mình, nhà nào còn nấu củi thì thứ này rất dễ có. Tro màu xám trắng, sau khi cây cỏ cháy hết có chứa kali, đồng thời cũng có canxi giúp cây cứng cáp hơn. Nhưng các bác nhớ, tro bếp có tính kiềm, không phải cứ tốt là rải thật nhiều. Với chậu nhỏ, chỉ cần một chút là đủ, rải nhiều quá có thể làm đất mất cân bằng. Nếu dùng trực tiếp ngoài vườn, mình chỉ rắc một lớp mỏng quanh gốc tránh sát thân cây rồi tưới nước nhẹ. Còn trong công thức ủ phân nước hôm nay, các bác chỉ cho một nhúm nhỏ vào chai là được. Và tuyệt đối không lấy tro từ rác nhựa, giấy in màu, gỗ sơn hay bất cứ thứ gì có hóa chất. Mình làm phân cho rau ăn thì nguyên liệu phải sạch ngay từ đầu. Nguyên liệu thứ ba là than củi vụn hoặc phần tro than còn đen sau khi đốt củi. Đây là phần gỗ chưa cháy hết hoàn toàn, thường còn lẫn trong bếp than, bếp củi hoặc than nướng sạch. Than củi vụn cũng có khoáng, lại giúp mẻ ủ bớt nặng mùi phần nào. Nếu cục than còn to thì các bác đập nhỏ ra, lấy phần vụn hoặc bột đen cho vào bình. Nhưng cũng như tro bếp, mình chỉ dùng than củi tự nhiên, không dùng than đã tẩm chất nhóm lửa hay dính dầu mỡ. Một chút than sạch trong bình ủ là đủ rồi. Phân hữu cơ hay ở chỗ tận dụng được đồ quanh nhà, nhưng càng tận dụng thì càng phải biết chọn cái sạch, cái an toàn. Nguyên liệu thứ tư là vỏ chuối. Nói tới phần kali hữu cơ thì vỏ chuối là thứ rất đáng giữ lại. Chuối nhà mình ăn quanh năm, vỏ mềm, dễ phân hủy, đem ủ nước hay ủ compost đều được. Nhiều bác phơi khô rồi xay bột cũng tốt, nhưng nếu làm theo cách của cô ba hôm nay thì không cần cầu kỳ. Ăn chuối xong, các bác cắt vỏ thành miếng nhỏ, chừng 2 đốt tay rồi cho vào chai ủ. Vỏ chuối phân hủy khá nhanh. Sau vài tuần, các bác sẽ thấy nước trong chai chuyển màu sẫm hơn, vỏ mềm nhũn ra. Đó là dấu hiệu nguyên liệu đang được phân giải. Nếu để nguyên vỏ dài thì vẫn phân hủy, nhưng cắt nhỏ sẽ nhanh hơn, dễ lắc bình hơn và mẻ ủ cũng đều hơn. Chỉ nhớ đừng nhồi đầy chai, vì khi lên men còn sinh khí.
Nguyên liệu thứ 5 là vỏ dưa leo, hay nhiều nơi gọi là dưa chuột. Mùa nóng, nhiều nhà ăn dưa leo thường xuyên, gọt vỏ ra tiện tay bỏ đi rất uổng. Vỏ dưa leo mỏng, nhiều nước, dễ mềm nên cho vào mẻ ủ sẽ phân hủy nhanh hơn nhiều loại rác bếp khác. Với bác nào đang trồng dưa leo, đây là kiểu lấy phần thừa của trái để nuôi lại vườn, rất tiết kiệm. Nhưng vì vỏ dưa leo nhiều nước, các bác đừng cho quá nhiều trong một chai nhỏ, cho vừa phải thôi để mẻ ủ không bị chua gắt. Nguyên tắc chung là rác bếp dùng để ủ nên là vỏ rau củ tươi, chưa nấu, chưa trộn gia vị, không dính dầu mỡ, không dính muối mắm. Làm sạch từ đầu thì khi tưới cho cây cũng yên tâm hơn. Nguyên liệu thứ 6 là vỏ khoai tây. Mỗi lần nấu canh, xào khoai tây hay là món gì cần gọt vỏ, các bác giữ phần vỏ lại, cắt nhỏ một chút rồi cho vào bình ủ. Vỏ khoai tây mỏng và mềm nên vi sinh vật xử lý khá nhanh. Trong nhóm vỏ củ quả nhà bếp, đây cũng là một nguyên liệu rất đáng tận dụng cho mẻ phân kali. Tuy nhiên, nếu vỏ khoai tây đã mốc đen, hư thối nặng hoặc có mùi lạ thì đừng cho vào bình ủ nhỏ. Nhiều bác tiếc quá, cái gì cũng bỏ vào, cuối cùng mẻ ủ bị hôi, mở ra không chịu nổi. Cô bà khuyên cứ chọn nguyên liệu còn tươi, sạch, không lẫn thức ăn mặn. Mình ủ phân không phải gom rác cho hết mà là chọn phần hữu cơ tốt để trả lại cho đất. Nguyên liệu thứ 7 là vỏ đậu phộng. So với vỏ chuối hay vỏ dưa leo, vỏ đậu phộng phân hủy chậm hơn, nhưng nó có một cái hay riêng. Khi được ủ hoai, vỏ đậu phộng vừa góp phần bổ sung kali, vừa giúp đất tơi hơn, thoáng hơn và giữ ẩm tốt hơn. Với các bác trồng rau trong thùng xốp, chậu nhựa, bao xi măng, đất rất dễ bị nén sau vài tháng tưới nước. Có thêm vật liệu hữu cơ đã ủ hoai như vỏ đậu phộng thì đất đỡ bí hơn nhiều. Phần này các bác nhớ chỉ dùng vỏ đậu phộng sạch, khô, chưa rang muối, chưa tẩm gia vị và không dính dầu. Nếu vỏ còn to thì bóp vụn ra trước khi ủ. Vì nó chậm phân hủy, trong mẻ phân nước mình chỉ cho một ít thôi. Phần còn lại có thể gom riêng ủ compost, sau vài tháng trộn lại vào đất trồng rau rất tốt. Bây giờ mình gom các nguyên liệu lại để làm phân kali dạng nước. Các bác chuẩn bị một chai nhựa có nắp, loại chai nước suối lớn hoặc can nhựa nhỏ đều được. Cho vào chai vài miếng vỏ chuối, một ít vỏ dưa leo, một ít vỏ khoai tây, chút vỏ đậu phộng bóp vụn, một nhúm tro bếp, một ít than củi vụn, rồi thêm một muỗng mật rỉ đường. Nếu có men nở làm bánh hoặc men vi sinh ủ phân, các bác cho thêm một chút xíu để quá trình lên men nhanh hơn. Không có cũng không sao, chỉ là thời gian ủ có thể chậm hơn một chút. Sau đó đổ nước sạch vào, nhưng đừng đổ đầy miệng chai. Mình chỉ đổ khoảng 2/3 chai thôi, chừa chỗ cho khí sinh ra khi lên men. Đậy nắp lại rồi lắc đều. Trong vài ngày đầu, chai sẽ bắt đầu căng lên vì có khí. Mỗi ngày, các bác nên mở nắp xả khí một lần, mở từ từ thôi, đừng dí mặt sát miệng chai. Một mẹo nhỏ là trước khi đậy, bóp nhẹ chai cho hơi móp lại. Khi thấy chai phồng căng trở lại, mình biết là bên trong đã sinh khí và cần xả bớt. Mẻ ủ này nên để nơi râm mát, tránh nắng trực tiếp. Nắng gắt làm chai nóng, khí sinh mạnh, rất dễ trào hoặc bung nắp. Sau khoảng 1 tháng, nước ủ chuyển màu nâu sẫm, mùi chua ngọt nhẹ, không còn mùi hôi thối nặng là có thể dùng được. Nếu còn bã, các bác lọc lấy nước để pha tưới. Phần bã đem chôn xa gốc hoặc cho vào thùng ủ compost tiếp. Khi dùng, các bác tuyệt đối không tưới nước ủ đậm đặc trực tiếp vào gốc. Phân hữu cơ dạng nước dù là tự nhiên vẫn có thể làm xót rễ nếu quá đặc. Cách an toàn là pha loãng khoảng 100 lần, nghĩa là 10ml nước phân thì pha với khoảng 1 lít nước sạch. Nếu không có dụng cụ đo, các bác cứ nhớ pha thật loãng, màu nước chỉ hơi ngã vàng nâu là được. Mỗi tuần tưới một lần trong giai đoạn cây đang ra hoa, đậu trái và nuôi trái. Tưới vào sáng sớm hoặc chiều mát, tưới quanh vùng rễ, tránh đổ sát thân. Với cà chua, ớt, cà tím, khổ qua, mướp, bí, bầu, dưa leo, cách này giúp cây có thêm dinh dưỡng để nuôi trái đều hơn. Nếu muốn phun lá, các bác phải lọc thật kỹ, pha loãng hơn nữa
và chỉ phun lúc chiều mát. Vậy là chỉ từ mấy thứ quen thuộc trong bếp và ngoài vườn, các bác đã có thể tự ủ một bình phân kali hữu cơ cho rau ăn trái. Khi dùng, nhớ pha thật loãng, tưới đều nhưng không lạm dụng. Nhà các bác đang có cà chua, ớt, mướp hay khổ qua thì thử làm một chai nhỏ trước. Thấy cây khỏe, trái lên đều hơn thì để lại bình luận cho cô ba biết. Và nhớ đăng ký kênh để cùng cô ba trồng rau sạch tại nhà.